Trong tập 237, khi 6 đại cung phụng của Võ Hồn Đế Quốc bay tới giải vây cho Bỉ Đông, đồng thời cũng khiến cho cục diện chiến trường bị thay đổi. Thế trận giờ đây trở nên khó khăn hơn rất nhiều, nhận thấy tình hình bất ổn, Tuyết Băng bệ hạ lập tức cho ra lệnh rút lui. Nhưng lúc này Đường Tam đang phải giao chiến với hai vị cung phụng, do đó hắn cũng không thể quan tâm được nhiều chuyện. Việc quan trọng trước mắt là cần phải đối phó với hai tên đấu la đỉnh phong này. Hai vị cung phụng này của Võ Hồn Đế Quốc sử dụng Bàn Long Côn, một người có phong hào là Thiên Quân Đấu La, một người có phong hào là Hàng Ma Đấu La. Hai người chính là hai huynh đệ ruột, xếp ở vị trí cuối cùng, lần lượt là cung phụng thứ 6 và cung phụng thứ 7 trong số 7 đại cung phụng của Võ Hồn Đế Quốc. Nhưng điều này cũng không có nghĩa là thực lực của bọn họ là yếu nhất. Nếu chỉ là một người, có lẽ bọn họ cũng không quá mức cường đại như thế, cũng chỉ là một gã 96 cấp phong hào đấu la bình thường mà thôi. Nhưng nếu như cả hai người ở cùng một chỗ, đối mặt với bọn họ cho dù là thiên đạo lưu, muốn chiến thắng cũng không dễ dàng gì. Đột nhiên, thanh Bàn Long Côn trong tay Hàng Ma Đấu La xoay tròn kịch liệt giống như máy xoay gió, còn kim long chạm khắc bên trên thanh Bàn Long Côn đột nhiên trở nên sống động. Giống như sống lại, nương theo một tiếng long ngâm mạnh mẽ, vờn quanh tạo thành một vòng tròn kim sắc, đánh về phía Đường Tam. Mà lúc này, Thiên Quân Đấu La lại đột nhiên từ phía sau lưng Hàng Ma Đấu La nhảy lên, thanh Bàn Long Côn trong tay cũng không có bất cứ biến hóa gì, từ trên cao đập mạnh xuống. Trên thân hai người, hồn hoàn thứ 8 đồng thời lóe lên. Hồn lực hai người nhanh chóng để thăng lên đến trình độ cực kỳ kinh khủng, phối hợp hoàn mỹ, giống như một bàn tay thật lớn từ trên trời đánh xuống vậy. Nếu thật sự bị bọn họ đánh trúng, sợ rằng cho dù thân thể Đường Tam có mạnh mẽ đến mức nào cũng không thể chịu nổi. Lúc này, Đường Tam cũng đã không còn khả năng tránh lui được nữa, chỉ có thể lựa chọn cứng rắn chống đỡ. Nhất thời hai ống tay áo của hắn vỡ tung, trong nháy mắt cánh tay trái bị luồng quang mang màu vàng bao phủ, cánh tay phải thì biến thành màu xanh lam trong suốt. Ngay sau lưng hắn, hai hoa văn khổng lồ lặng lẽ xuất hiện, một cái hình cự viên cùng với một cái hình ngưu mãng. Chính là hình dáng của Thái Thản Cự Viên Nhị Minh cùng với Thiên Thanh Ngưu Mãng Đại Minh. Thanh Hải Thần Tam xoa kích trên tay phải hắn chỉ về phía trước, thẳng vào Thiên Quân Đấu La đang bay trên không trung, tay trái nắm thành quyền đột nhiên hướng về phía trước đánh mạnh ra. Đường Tam lúc này đang thi triển chính là hồn kỹ của Thái Thản Cự Viên Tà Tý Hồn Cốt, Thái Thản Thương Khung Pháo, cùng với hồn kỹ của Thiên Thanh Ngưu Mãng Hữu Tý Hồn Cốt, Thiên Thanh Tịch Diệt Lôi Đỉnh. Thứ hắn đối mặt chính là hai đệ bát hồn kỹ của Bàn Long Côn, Bàn Long Quyển của Hàng Ma Đấu La, cùng với Thiên Quân Nhất Trịch của Thiên Quân Đấu La. Giữa không trung đồng thời truyền ra hai thanh âm kỳ dị, thanh Bàn Long Côn to lớn do Thiên Quân Đấu La từ trên trời giáng xuống cùng Thiên Thanh Tịch Diệt Lôi Đỉnh va chạm vào nhau. Ngay khi thanh âm kỳ dị vang lên, cả người của Thiên Quân Đấu La trong run rẩy kịch liệt bật ngửa về phía sau. Bên kia, Thái Thản Thương Khung Pháo cũng đã va chạm với quầng sáng do Hàng Ma Đấu La phát ra. Trong tiếng nổ ầm vang, Hàng Ma Đấu La phải liên tiếp lui về sau hơn 7 bước mới miễn cưỡng đứng vững thân người, hai tay nắm chặt Bàn Long Côn cũng cảm thấy tê liệt một hồi. Phốc một tiếng, Đường Tam ngửa mặt lên trời, phun ra một ngụm máu tươi, nhưng hắn vẫn không lùi nửa bước. Thậm chí hắn cũng không có lợi dụng khoảnh khắc đối thủ vừa bị đánh lui để hồi phục, mà ngang nhiên tiến lên một bước, hồn hoàn xếp ở vị trí thứ 8 trên người chợt lóe sáng. Một quầng sáng tròn màu đỏ đồng thời phóng về phía hai vị phong hào đấu la. Thiên Quân, Hàng Ma hai vị phong hào đấu la, từ khi xuất hiện đến giờ, lần đầu tiên biến sắc. Đường Tam vậy mà không nghỉ ngơi, đã tiếp tục phát ra hồn kỹ thứ 8 của mình, chính là Lam Ngân Hổ Kình Ma Chi Nhiếp đến từ Tà Ma Hổ Kình Vương. Có khả năng khiến cho đối thủ choáng váng trong vòng 3 giây, bất cứ kỹ năng phòng ngự nào cũng không thể miễn dịch. Trong lúc hai tên đỉnh phong đấu la bị đánh lui, hắn rốt cuộc cũng tìm được cơ hội thi triển ra kỹ năng này. Cùng lúc đó, Thanh Hải Thần Tam xoa kích trong tay phải của hắn chợt phóng ra, thẳng tới thân hình đang phiêu phù giữa không trung của Thiên Quân Đấu La. Mà cánh tay phải của hắn cũng co lại thành chảo, hướng về phía trước, nương theo tiếng rồng ngâm huyễn hóa thành một long chảo khổng lồ chộp vào Hàng Ma Đấu La. Đây chính là một hồn kỹ khác của Thiên Thanh Ngưu Mãng Hữu Tý Hồn Cốt, Thiên Thanh Chỉ Độn Thần Chảo. Trong tiếng nổ ầm vang, Hải Thần Tam xoa kích đánh lên trên thanh Bàn Long Côn, gần như trong nháy mắt, Thiên Quân Đấu La đã bị đánh văng ra khỏi đầu tường của Gia Lăng Quan. Bên còn lại, Thiên Thanh Chỉ Độn Thần Chảo cùng với Lam Ngân Hổ Kình Ma Chi Nhiếp, đồng dạng cũng gây ra hiệu quả kinh người. Khi Hàng Ma Đấu La vừa mới khôi phục khả năng hành động, một chảo khổng lồ Thiên Thanh Chỉ Độn cũng đã phóng tới trước mặt, không hề do dự chộp thẳng lên người hắn. Lúc này Hàng Ma Đấu La trúng phải một chảo của Đường Tam, cả người đột nhiên cảm thấy hết thảy mọi thứ xung quanh đều trở nên trì trệ. Bất luận là điều động hồn lực hay là làm ra bất kỳ động tác gì, đều trở nên vô cùng chậm chạp. Thân thể nhoáng lên, suýt nữa là đã té ngã xuống đất. Lúc này sau khi đánh bay Thiên Quân Đấu La, sau đó lại chế trụ Hàng Ma Đấu La, Đường Tam rốt cuộc cũng có một chút thời gian để thở dốc. Sau đó mới nhấc tay phải lên, vận chuyển Khống Hạc Cầm Long, thu Hải Thần Tam xoa kích về trong tay, đâm ra một kích, đâm tới lồng ngực của Hàng Ma Đấu La. Hàng Ma Đấu La lúc này dù sao vẫn còn đang duy trì thế phòng ngự, muốn đánh chết hắn tất nhiên phải dùng đến uy lực của Hải Thần Tam xoa kích. Thời gian trì trệ 10 giây cũng đủ cho hắn chết đến mấy lần.